Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Nelly Yoga. Mình tên là Nelly, mình đến từ Việt Nam và mình đã từng sinh sống và dạy yoga ở nhiều nơi trên thế giới. Hiện nay thì mình đang sinh sống và dạy yoga ở nước Đức. Theo một số yêu cầu của các bạn thì các bạn muốn mình hướng dẫn một cái flow theo một bài hát tiếng Việt và hướng dẫn bằng tiếng Việt để các bạn có thể theo dõi và tập luyện. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn một cái flow cho theo một bài hát Việt Nam, một bài hát rất là đẹp tên là Ngày Ta Hạnh Phúc của nhạc sĩ và ca sĩ Ông Hoàng. Thì link của bài hát mình sẽ để trong phần mô tả, các bạn có thể tìm nghe. Mình muốn nói thêm một chút về cái Insight Flow Yoga. Insight Flow Yoga là một loại yoga hiện đại, là một sự kết hợp giữa Vinyasa Yoga và âm nhạc. Do đó thì nếu mà các bạn học thuộc một cái flow trong một bài hát thì cho dù ở bất cứ nơi nào và cho dù bằng cách mấy thì các bạn cũng có thể dành từ 3 đến 5 phút mỗi ngày để mà có thể tập luyện yoga, đúng không? Bởi vì một bài hát thì chỉ từ 3 đến 5 phút thôi, do đó là các bạn có thể tập luyện đến khi nào mà mình nhớ một cái, nhớ cái flow cho các bài hát thì lúc đó thì các bạn sẽ free, giống như là mình có thể flow ở bất cứ nơi nào, đúng không? Thì, do đó thì mình hướng dẫn bài tập hôm nay để mang đến một tí động lực cho các bạn, giúp các bạn có thêm động lực để mà tập luyện yoga cho một sức khỏe và một thân thể khỏe mạnh. Ok, when you're ready, get on your mat and to get started. Bây giờ chúng ta cùng tập nhé. Bắt đầu bằng động tác em bé ngồi ở phía đầu thảm, tay chạm thảm và đầu cúi xuống. Hít vào, thở ra. 5, 6, 7, cuộn lưng đứng dậy. Tay chắp trước ngực, Namaste. Tay vươn qua khỏi đầu, thẳng người lên. Tay về phía trước ngực, tay phải vòng ra sau. Vươn tay phải lên, nhón gót chân lên, gập người xuống. Bước chân phải về phía sau, vòng tay phải về phía sau, hạ gối phải xuống, tay trước ngực. Hai tay vươn lên cao, lô lên. Lùi về phía sau, thẳng chân trái ra, half split. Tay phải chống xuống, tay trái vòng lên, vặn mình. Tam giác nghiêng vặn mình về phía bên phải. Vươn tay trái lên trước, tay phải lên sau, chiến binh một tay. Skandasana, ngồi phía cuối thảm. Xuyên chân trái về phía trước, gặp người xuống. Xoay người về phía bên phải, tấm ván nghiêng thấp, chống tay phải xuống. Xoay người về phía bên trái, waltzing. Vòng tay phải lên trên. Bước chân trái về phía sau thảm, Skandasana. Chiến binh một tay, tay phải lên trước, tay trái lên sau. Gặp người về phía giữa thảm. Vươn hai tay lên, Star Pose. Waltzing Wrap, chống tay phải xuống. Waltzing, nâng hông lên, vòng tay trái lên. Xuyên chân phải về phía trước, gặp người xuống. Tay phải chống, vòng tay trái lên, nâng hông lên. Xoay người về phía đầu thảm, rút chân trái về, chó ấp mặt. Tấm ván, hít vào, hạ gối ngực cầm, thở ra. Sexy Cobra, hít vào, thở ra, chó ấp mặt. Tấm ván một lần nữa, hít vào, thở ra, chó ấp mặt, nhìn về giữa hai tay. Nhảy về phía đầu thảm, cuộn lưng đứng dậy. Namaste, thở ra.
tay trái vòng ra sau, vươn tay trái lên cao qua khỏi đầu, nhón gót chân lên, gập người xuống, bước chân trái về phía sau, vòng tay trái ra sau, hạ gối trái xuống, tay trước ngực, hít vào vươn hai tay lên cao, thở ra lùi về phía sau, thẳng chân phải ra half split, chống tay trái xuống, tay phải vòng lên vặn mình, tam giác nghiêng vặn mình về phía bên trái, thở ra chiến binh một tay, tay phải vươn lên, tay trái tiếp theo. Skandasana ngồi về phía cuối thảm, cầu vòng, xuyên chân phải về phía trước, gập người xuống, xoay người về phía bên trái, tấm ván nghiêng thấp, vòng tay phải lên, hạ hông xuống, xoay người về phía bên phải, waltzing, vòng tay trái lên, lùi chân phải về phía sau, động tác cầu vòng. Warrior One một tay, tay trái lên trước, tay phải lên sau, gập người xuống, hai tay vươn lên cao, Star Pose, chống tay xuống, waltzing grab. Nâng hông lên, waltzing, xuyên chân phải về phía trước, gập người xuống, vòng về phía bên trái, chống tay trái về sau, nâng hông lên, vòng tay về phía bên phải, rút chân phải về, động tác em bé. Half camel, vòng tay phải lên trước, tay trái lên sau, nghiêng người về phía bên trái, tấm ván nghiêng thấp, chống tay phải xuống, thẳng chân trái, trở về em bé. Half camel, tay trái lên trước, tay phải lên sau, vòng qua bên phải, tấm ván nghiêng thấp, tay trái chống xuống, tay phải chân phải thẳng ra, động tác em bé. Từ từ cuộn lưng, con mèo, con bò, hạ ngực cầm xuống, sexy cobra, thở ra, lùi hông về phía sau, chó úp mặt, hai plank một lần nữa, lùi về chó úp mặt, nhìn về giữa hai tay, nhảy về phía đầu thảm, động tác em bé. Bây giờ chúng ta cùng tập thêm một lần thứ hai nhé. Nhạc lúc này sẽ to hơn. Chúng ta bắt đầu bằng động tác em bé ngồi về phía đầu thảm. Chuẩn bị 5, 6, 7. Từ từ cuộn lưng đứng dậy. Namaste, tay chắp trước ngực. Vươn tay lên cao, tay về phía ngực, vòng tay phải về phía sau, vươn tay phải lên, nhón gót chân lên, gập người xuống, bước chân phải về phía sau, vòng tay phải, hạ gối phải xuống, tay trước ngực, vòng hai tay lên qua khỏi đầu, ngồi về phía sau, thẳng chân trái ra, vặn mình về phía bên trái, vòng tay trái lên, tam giác nghiêng vặn mình, vươn tay trái lên, sau đó tay phải, ngồi về phía cuối thảm, cầu vòng, đưa chân trái về phía trước, đập người xuống, xoay người qua bên phải, tấm ván nghiêng thấp, vòng tay trái lên, xoay sang bên trái, waltzing, vòng tay phải, nâng hông lên, bước chân trái về phía cuối thảm, cầu vòng, chiến binh một tay, tay phải lên trước, xong tay trái, gặp người về phía giữa thảm, chân rộng, nâng hai tay lên, Star Pose, waltzing grab, nâng hông lên, waltzing, chống tay trái xuống, xoạc chân trái, gặp người xuống, chống tay phải về phía sau, nâng hông lên, thở ra, vòng người về phía đầu thảm, rút chân trái về, động tác chó úp mặt, hai plank, hạ gối ngực cầm, sexy cobra,
hít vào, thở ra, lùi về phía cuối thảm, chỗ ấp mặt, hai plank, double dog, nhảy về phía đầu thảm, cuộn lưng đứng dậy, namaste, tay chắp trước ngực, vòng tay trái về phía sau, tay trái lên cao, nhón gót chân lên, gập người xuống, bước chân trái về phía sau, vòng tay trái ra sau, hạ gối trái xuống, tay phía trước ngực, vòng hai tay lên cao qua khỏi đầu, low lunge, ngồi về phía sau half split, thẳng chân phải ra, vòng tay phải lên vặn mình về phía bên phải, tam giác nghiêng vặn mình về phía bên trái, tay phải lên trước, tay trái lên chiến binh một tay, ngồi về phía cuối thảm Skandasana, chống tay phải xuống, xoạc chân phải về phía trước gặp người xuống, nghiêng về phía bên trái, tấm ván nghiêng thấp, vòng tay phải lên, xoay người về phía bên phải, chống tay phải ra sau, waltzing, bước chân phải về phía sau Skandasana, chiến binh một tay, tay trái lên trước, tay phải lên sau, gặp người về phía giữa thảm, hai tay vươn lên cao, star pose, chuẩn bị waltzing, waltzing nâng hông lên, vòng tay phải, xoạc chân phải, gặp người xuống, chống tay trái về phía sau, nâng hông lên, xoay người về phía đầu thảm, rút chân phải về, động tác em bé. Half camel, xoay về phía bên trái, chống tay phải xuống, tấm ván nghiêng thấp, trở về động tác em bé. Half camel, tay phải vươn lên cao, xoay người về phía bên phải, chống tay trái xuống, tấm ván nghiêng thấp, thẳng chân phải và tay phải, quay trở về em bé, từ từ cuộn lưng, động tác con mèo, con bò, hạ ngực cầm xuống sàn, sexy cobra, hít vào, đuôi hông về phía sau, chỗ ấp mặt, thở ra, tấm ván, hít vào, thở ra, chỗ ấp mặt, nhảy về phía trước, động tác em bé. Vòng cuối các bạn sẽ tập với nhạc mà không có lời hướng dẫn. Hãy để cho tâm trí và chuyển động cơ thể của các bạn chìm đắm vào âm nhạc. Namaste. Ngày bình yên có em dịu dàng, ngày mình trao chiếc hôn nồng nàn, nguyện ước mãi mãi gần nhau không cách xa. Mình cầm tay bước lên đỉnh đường, ngày niềm vui ái ân ngập tràn, ngày hôm nay là ngày hạnh phúc đôi mình. Em trải qua biết bao khó khăn, vượt qua biết bao cách ngăn, giờ mình cũng đã thuộc về nhau. Anh thêm yêu chị em muốn em, dù cho tháng năm đổi thay, trọn đời nguyện yêu em mãi. Hạnh phúc là trao cho nhau hết bao yêu thương, mình trao cho nhau chiếc nhẫn nguyên ước, mãi mãi từ đây nguyện thề đi chung một con đường. Nguyện hứa dù bao phong ba khó khăn đi qua, mình luôn bên nhau
cứ chặt tay nhau trọn đời bên nhau nhé. Ngày bình yên có em dịu dàng, ngày mình trang chiếc hôn nồng nàn. Nguyện ước mãi mãi còn nhỏ không cách xa. Mình cầm tay bước lên định đường, ngày niềm vui ái ân ngập tràn. Ngày hôm nay là ngày hạnh phúc đôi mình. Em trải qua biết bao khó khăn, vượt qua biết bao cách ngăn, giờ mình cũng đã thuộc về nhau. Anh thể yêu chị em mỗi em, dù cho tháng năm đổi thay, trọn đời nguyện yêu em mãi. Hạnh phúc là trao cho nhau hết bao yêu thương, mình trao cho nhau chiếc nhẫn nguyên ước. Mãi mãi từ đây nguyện thề đi chung một con đường. Nguyện hứa dù bao phong ba khó khăn đi qua, mình luôn bên nhau mãi không chia xa. Năm xưa chặt tay nhau trọn đời bên nhau nhé em. Hạnh phúc là trao cho nhau hết bao yêu thương, mình trao cho nhau chiếc nhẫn nguyên ước. Mãi mãi từ đây nguyện thề cùng chung một lối đi. Nguyện hứa cứ chặt tay nhau trọn đời bên nhau nhé em. Năm xưa chặt tay nhau trọn đời, oh, bên nhau nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu thấy thích, các bạn có thể nhấn nút like, subscribe và mở chuông để nhận tiếp những bài tập tiếp theo. Nếu vẫn chưa theo được bài tập hôm nay, các bạn có thể liên lạc với Nelly Yoga để theo tập các lớp 1 giờ để được hướng dẫn kỹ hơn nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong các bài tập sau. Namaste.